chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em bình yên quá, anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm dịu dàng. Chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em bình yên quá, anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm dịu dàng. Chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em bình yên quá, anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm. Chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em bình yên quá, anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm dịu dàng. Chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em bình yên quá, anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm dịu dàng. Chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em bình yên quá, anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm dịu dàng. Chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em bình yên quá, anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm dịu dàng. Chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em bình yên quá, anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm dịu dàng. Chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em. Chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em bình yên quá, anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm dịu dàng. Chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em bình yên quá, anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm dịu dàng. Chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em bình yên quá, anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm dịu dàng. Chất gây nghiện là chất sẽ làm thay đổi chức năng bình thường của cơ thể, tạo cảm giác thèm muốn với chất đó. Một trong những chất gây nghiện nguy hiểm nhất đó là em. Không cần mang giày cao gót, không cần thân song cầu kỳ, mà khiến anh nằm mơ em đêm ngày. Bên cạnh em bình yên quá, anh chỉ muốn say mãi trong làn tóc thơm.